Hello, xin kính chào quý khán giả. Xin chúc quý vị một ngày thật vui vẻ, bình an và hạnh phúc bên gia đình nha. Vâng, hôm nay mình cũng sẽ đọc thơ, nhưng mà mình sẽ nói về tâm sự của một người con gái. Vâng, đây là những bài thơ nói lên tâm sự của một người con gái khi đã cất bước sang ngang về nhà chồng. Mặc dầu không muốn phụ lòng của người chồng, nhưng sao hình ảnh của người yêu cũ năm tháng vẫn cứ đeo đuổi theo trái tim của cô. Hình bóng ấy nó cứ như không bao giờ phai nhạt trong tâm trí, để cho cô cứ dằn dặn mãi không nguôi trong những đêm không ngủ. Sau đây xin quý vị cùng chia sẻ đến với mình bài thơ có tựa đề Bài thơ cho tôi của Lưu Vĩnh Hạ, cũng chính là mình. Tình lỡ làng rồi, anh hỡi anh, mộng ước ngày xanh đã không thành, thì xin khép lại trang thơ cũ, kẻ ở người đi bước chẳng đành. Đọc lại bài thơ của người xưa, màu sắc tí gôn như mới vừa. Chiều lá thu rơi từng cánh mộng, còn chút âm thừa thoảng hương xưa. Em khóc làm sao đây hỡi anh, để tiếng người đời khỏi không thanh, để trái tim em còn mãi mãi hình bóng một người chỉ là anh. Mai em đi rồi về chốn xa, có hờn trách nữa cũng chỉ là màu sắc tí gôn cùng màu áo nhuộm thấm đường tình với người ta. Em khóc thật nhiều anh biết không, lệ đổ từng đêm chảy thành dòng. Em biết rồi đây, hoa cánh mộng được gió mong manh sẽ rất lòng. Chỉ một lần này thôi nhé anh, đừng để em đi bước chẳng đành, đừng để đời em người mang tội, đã lấy chồng rồi vẫn nhớ anh. Bàn tay lưu luyến nữa làm chi, hai trái tim yêu chẳng còn gì, cánh hoa tí gôn không còn nữa, lạc bước đêm về phút biệt ly. Mai nhé hai ta mãi xa nhau, tan vỡ từ đây giấc mộng đầu. Chuyện của người xưa như sống lại, hóa dáng tim đau đã uổng màu. Vâng, đó là bài thơ tâm sự của người con gái trước khi đi lấy chồng, viết cho người yêu, có tựa đề là Bài thơ cho tôi. Và sau 5 tháng đi lấy chồng, hình ảnh của người xưa và mối tình ấy vẫn còn ngự trị trong trái tim, chưa bao giờ phai nhạt. Cô đã viết bài thứ hai, bài thơ cho anh. Buồn quá đêm nay lòng chơi vơi, một mình tôi lại một mình thôi. Cùng với ngọn đèn khuya hiu hắt, chợt buồn nhớ lại người xa xôi. Hôm qua đọc lại những bài thơ mà người gửi tặng lúc ban sơ, nghe trái tim đau se thắt lại, nước mắt chợt rơi đến nào ngờ. Nào đâu tôi đã phản bội chồng, ái ân lạnh nhạt những mùa đông. Tôi vẫn cô đơn trong hạnh phúc, thấu nổi niềm riêng phận má hồng. Đêm qua trằn trọc không ngủ được, dẫu biết chồng tôi thức đợi chờ. Làm sao quên hết lời hẹn ước, để kẻ bên tôi chẳng
hững hờ. Đêm qua buồn quá, ngồi nhớ lại những lời hò hẹn thuở xa xôi. Một lời người nói là mãi mãi yêu chỉ mình tôi có một người. Trước gió mong manh hoa cánh mộng, màu hồng thấm tựa màu con tim. Tôi sợ niềm tin rồi thất vọng, như chuyện người xưa đã có lần. Đời phũ phàng rồi hai chúng ta, thề non hẹn ước cũng chỉ là. Tôi biết làm sao mà quên được ánh mắt u buồn lần thiết tha. Đời lắm phũ phàng, anh hỡi anh, có thương, có nhớ, cùng thôi đành. Tôi van anh đó, đừng khơi lại kỷ niệm hôm nào tôi với anh. Đêm nay ngồi viết dòng chữ này, một lần rồi sẽ chẳng ngày mai. Trên cây chiếc lá cuối cùng đã hoa cánh tiên côn kiếp đọa đầy. Rồi theo năm tháng, sau bài thơ cho tôi và bài thơ cho anh, và một đêm lại không ngủ được, thì tâm sự của người phụ nữ ấy lại như thế này. Bài thơ cho chúng ta. Qua bao ngày tháng rồi anh hỡi, có nhớ thương chi cũng thôi đành. Đêm nay đọc lại trang nhật ký, tôi buồn nhiều lắm biết không anh. Thật lòng tôi rất muốn quên anh, để đêm với những giấc mộng lành. Nhưng sao hình bóng anh ác quá, giết trái tim tôi chẳng đoạn đành. Sao chẳng vì nhau dẫu một lần, để lòng hai đứa khỏi phân vân. Sao cứ ép tôi người giống phụ, còn anh quay bước chẳng ngại ngần. Anh có biết rằng ác lắm không, giọt lệ tôi rơi đến cuối cùng. Mặc nhiên tôi lại người mang tội, làm kẻ phụ tình, anh biết không. Nhớ quá những ngày hoa nắng rơi, mây trắng nhẹ trôi phía chân trời, và tôi với anh bao hò hẹn, sao xuyến lòng mình rộn niềm vui. Anh thường vuốt tóc bảo rằng yêu, đừng cắt nhé em để thật nhiều. Tôi cười nũng nịu rằng tôi sẽ không biết một ngày nếu cô liêu. Ánh mắt ân cần lẫn thiết tha, anh ru tôi ngủ bằng lời ca. Dạng ý thơ kia làm sao xanh những ngày tháng mộng của hai ta. Cài tóc cho tôi một cành hoa, anh nói rằng yêu nét mặn mà. Làm sao tôi biết lời anh nói, dặn lòng ôm ấp tháng ngày qua. Anh trói hồn tôi vào án thơ và những mùa thu của đời chờ. Nhìn cánh ti gôn trong gió thoảng, tôi sợ tình mình chỉ là mơ. Anh giờ biền biệt bỗng xa xôi, còn tôi bên cạnh với một người.
tôi phải ép lòng rằng quên hẳn để người bên cạnh trọn niềm vui. Đời phũ phàng rồi hai chúng ta, càng nhớ càng thương càng xót xa. Phải đâu tôi là người vong phụ, dập vùi trước gió một cành hoa. Tàn ảnh thu chiều chớm gió đông, đời tôi lặng lẽ sống bên chồng. Nào ai biết được lòng trăng khuyết động lại giọt buồn ở bên sông. Những bài thơ cũ trả cho anh đốt, tôi không nợ sẽ không đành. Tay mang kỷ niệm vàng thu úa, trong gió buồn rơi cành hoa tàn. Đó là tâm sự của một người con gái với ba bài thơ: bài thơ cho tôi, bài thơ cho anh và bài thơ cho chúng ta. Xin cảm ơn tất cả quý vị và đại gia đình đã chia sẻ. Nếu quý vị thấy hay, xin cho mình một cái like và bấm cái đăng ký giùm mình ha, nhấn nút đăng ký giùm cho mình. Thành thật cảm ơn quý vị và xin chúc quý vị một ngày thật vui vẻ, bình an và hạnh phúc bên gia đình. Xin chào tất cả quý vị. Bye bye.